8 năm 2025, một hình ảnh vệ tinh tưởng chừng vô tri lại khiến cả NATO phải dừng lại để nhìn kỹ. Trên mặt biển lạnh giá phương Bắc, một khối thép khổng lồ đã xuất hiện trở lại sau gần 3 thập kỷ im lặng. Đó là thiết giáp tuần dương hạm hạt nhân đô đốc Nakhimov, con tàu từng bị coi là biểu tượng của một thời đã chết. Điều gây sốc không nằm ở việc Nga đưa một chiến hạm ra khơi. Điều gây sốc nằm ở chỗ Nga đã dồn hơn 2,5 tỷ đô la để hồi sinh một con tàu gần 40 năm tuổi trong bối cảnh kinh tế bị trừng phạt. Chiến tranh vẫn căng thẳng và ngành đóng tàu gặp vô vàn khó khăn. Lẽ ra, Nga phải chọn con đường an toàn hơn, đóng tàu nhỏ, rẻ, linh hoạt, phù hợp với chiến tranh hiện đại. Nhưng họ lại chọn một phương án ngược lại, một con tàu khổng lồ, tốn kém, đầy rủi ro, nhưng mang theo tham vọng quyền lực chưa từng nguội lạnh. Vậy điều gì đã khiến Moscavia đặt cược vào Nakhimov? Đây là điểm tựa hải quân thực sự, hay chỉ là một dự án hào nhoáng đang rút cạn nguồn lực quốc gia? Câu trả lời sẽ lộ rõ ở cuối video này. Đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để không bỏ lỡ những phân tích quyền lực mà thế giới không nói thẳng. Trước khi Nakhimov trở thành một biểu tượng gây tranh cãi của hiện tại, nó từng là một phần rất bình thường trong đời sống quyền lực của Hải quân Liên Xô. Vào cuối thập niên 1980, thế giới quen với hình ảnh những khối thép khổng lồ rẽ sóng đại dương mang cờ búa liềm. Khi đó, đại dương không chỉ là không gian thương mại mà là bàn cờ sinh tử của các cường quốc. Và Liên Xô tin rằng muốn tồn tại, họ phải có mặt trên bàn cờ đó bằng sức mạnh tuyệt đối. Trong những ngày bình thường của thời chiến tranh lạnh, các hạm đội Xô viết vận hành theo một nhịp điệu đã được lập trình. Ban ngày là huấn luyện, tuần tra, theo dõi các nhóm tác chiến tàu sân bay Hoa Kỳ. Ban đêm là những cuộc họp kín, nơi các đô đốc và kỹ sư bàn về cách đánh bại đối thủ mạnh hơn về kinh tế, nhưng không được phép mạnh hơn về ý chí. Trong bức tranh đó, các thiết giáp tuần dương hạm hạt nhân lớp Kirov, trong đó có Nakhimov, được sinh ra như một lời thách thức công khai gửi tới phương Tây. Nhưng rồi biến cố ập đến, không phải bằng tên lửa hay hải chiến, mà bằng sự sụp đổ từ bên trong. Năm 1991, Liên Xô tan rã. Cùng lúc đó, toàn bộ hệ thống hậu cần, ngân sách và công nghiệp quốc phòng bị cắt đứt. Những con tàu từng là niềm tự hào giờ đây trở thành gánh nặng khổng lồ. Nakhimov khi ấy vẫn còn tương đối mới, bị buộc phải nằm yên tại cảng, không phải vì nó yếu, mà vì không còn ai đủ khả năng nuôi sống nó. Khung cảnh lúc đó mang tính bi kịch nhiều hơn là quân sự. Một chiến hạm hạt nhân khổng lồ neo bến, thép bắt đầu rỉ sét, hệ thống điện tắt dần, lò phản ứng được đưa vào trạng thái bảo quản. Xung quanh là những căn cứ hải quân vắng lặng, nơi binh sĩ lần lượt rời đi vì lương không đủ sống. Không có tiếng động cơ, không có mệnh lệnh ra khơi, chỉ còn lại sự im lặng kéo dài suốt nhiều năm. Thứ mà Nga mất trong giai đoạn đó không chỉ là một con tàu. Họ mất niềm tin rằng mình còn có thể duy trì sức mạnh biển một cách bền vững. Những dự án lớn lần lượt bị hủy bỏ. Các tàu chị em của Nakhimov bị tháo dỡ. Hải quân Nga bước vào thời kỳ tồn tại cầm chừng. Ưu tiên sinh tồn hơn là tham vọng toàn cầu. Trong bộ máy quyền lực ở Moscavia, một câu hỏi ngày càng trở nên khó né tránh. Nếu Nga không còn hiện diện trên đại dương, liệu họ có còn được coi là một cường quốc thực sự hay không? Lịch sử Nga cho thấy quyền lực của họ luôn gắn với khả năng vươn xa từ lục địa Á-Âu cho đến các vùng biển lạnh giá. Việc từ bỏ hải quân mặt nước đồng nghĩa với việc chấp nhận thu hẹp vai trò toàn cầu, điều mà giới lãnh đạo Nga chưa bao giờ sẵn sàng. Nhưng con đường phía trước lại không hề rõ ràng. Nga không còn đủ năng lực tài chính để đóng hàng loạt tàu chiến mới như Trung Quốc. Họ cũng không có mạng lưới đồng minh và căn cứ toàn cầu như Hoa Kỳ. Giữa hai lựa chọn đều bất lợi, Moscavia rơi vào trạng thái lưỡng nan. Không thể đi tiếp theo cách cũ, nhưng cũng không thể dừng lại hoàn toàn. Đến cuối những năm 2000, Hải quân Nga rơi vào tình trạng không dám ra khơi xa, nhưng cũng không thể chấp nhận bị gạt khỏi bàn cờ quyền lực. Nakhimov khi đó nằm im lặng trong xưởng sửa chữa, giống như một câu hỏi chưa có lời đáp. Liệu nó sẽ bị tháo dỡ như những người chị em khác, hay sẽ trở thành chiếc phao cuối cùng cho tham vọng hải quân của Nga? Trạng thái cuối của giai đoạn này là một bế tắc chiến lược. Nga không đủ sức tiến lên bằng những con đường mới, nhưng cũng không thể quay lưng với quá khứ. Và chính trong khoảng không gian không lối thoát ấy, một ý tưởng đầy rủi ro bắt đầu hình thành. Nếu không thể xây dựng sức mạnh từ con số 0, thì có lẽ họ sẽ phải đánh cược vào thứ còn sót lại. Ý tưởng đánh cược vào quá khứ ban đầu không hề được chấp nhận một cách dễ dàng.
Trong nội bộ Hải quân Nga, Nakhimov từng bị nhắc đến như một di sản nặng nề hơn là một giải pháp. Một con tàu khổng lồ, động cơ hạt nhân phức tạp, hệ thống cũ kỹ và chi phí bảo trì khổng lồ. Đối với nhiều người, nó là minh chứng cho một thời đại đã kết thúc và không nên bị kéo trở lại. Thế nhưng, trong bối cảnh Nga phải đối mặt với những giới hạn ngày càng rõ rệt, cái tên Nakhimov bắt đầu xuất hiện nhiều hơn trong các báo cáo kín. Nó không còn được nhìn như một chiến hạm riêng lẻ, mà như một khung xương quyền lực còn sót lại. Nếu được tái cấu trúc, con tàu này có thể mang những hệ thống vũ khí hiện đại nhất, thứ mà Nga vẫn còn đủ năng lực phát triển, ngay cả khi ngành đóng tàu gặp khó khăn. Ban đầu, phản ứng phổ biến là hoài nghi. Một dự án nâng cấp toàn diện sẽ kéo dài bao lâu? Ngân sách sẽ đội lên đến mức nào? Và quan trọng hơn, liệu việc hồi sinh một con tàu cũ có thực sự rẻ hơn so với đóng mới hay không? Những câu hỏi đó không có câu trả lời rõ ràng, nhưng chúng không đủ mạnh để dập tắt một thực tế khác. Nga không còn nhiều lựa chọn. Cái tên Nakhimov dần lặp lại trong các cuộc thảo luận về Bắc Cực, nơi băng tan đang mở ra những tuyến hàng hải mới và kéo theo cạnh tranh chiến lược ngày càng gay gắt. Để bảo vệ lợi ích ở vùng biển này, Nga cần một biểu tượng sức mạnh đủ lớn để buộc đối phương phải cân nhắc. Những tàu hộ tống nhỏ hay tàu ngầm, dù hiệu quả, vẫn không thể gửi đi cùng một thông điệp chính trị như một thiết giáp tuần dương hạm hạt nhân khổng lồ. Năm 2012, quyết định chính thức được đưa ra. Nakhimov sẽ được đại tu và hiện đại hóa toàn diện. Trên giấy tờ, kế hoạch nghe có vẻ hợp lý. Nâng cấp một nền tảng sẵn có sẽ rẻ hơn và nhanh hơn so với việc bắt đầu từ con số 0. Thế nhưng, thực tế nhanh chóng phơi bày một mặt khác. Thời hạn bị đẩy lùi hết, lần này đến lần khác. Ngân sách ban đầu bị phá vỡ, con số vài trăm triệu đô la nhanh chóng biến thành hàng tỷ. Twist của câu chuyện nằm ở chỗ, bất chấp những trì hoãn và đội vốn, dự án không bị hủy bỏ. Điều đó cho thấy Nakhimov không chỉ là một chương trình kỹ thuật, mà đã trở thành một lựa chọn mang tính chính trị. Dừng lại đồng nghĩa với việc thừa nhận thất bại không chỉ của một con tàu, mà của cả tham vọng duy trì vị thế hải quân tầm xa. Trong khi đó, môi trường chiến lược bên ngoài ngày càng trở nên bất lợi. Chiến tranh Ukraine nổ ra, kéo theo trừng phạt kinh tế, áp lực quân sự và sự theo dõi gắt gao từ NATO. Hải quân Nga mất đi soái hạm Moskva ở Biển Đen, một cú sốc làm tổn thương sâu sắc uy tín quân sự. Chính trong bối cảnh ấy, Nakhimov bắt đầu được nhìn như một cơ hội chuộc lại hình ảnh, dù cái giá phải trả là vô cùng lớn. Khi con tàu lần đầu tiên rời xưởng để tiến hành thử nghiệm trên biển sau gần 30 năm, đó không chỉ là một sự kiện kỹ thuật, nó là một tín hiệu chính trị. Nga muốn chứng minh rằng họ vẫn có thể đưa một khối thép hạt nhân khổng lồ trở lại đại dương bất chấp mọi khó khăn. Hình ảnh đó lập tức thu hút sự chú ý của phương Tây, bởi nó cho thấy Moscow vẫn chưa sẵn sàng từ bỏ sân khấu hải quân toàn cầu. Trạng thái cuối của giai đoạn này là một niềm hy vọng đầy dè dặt. Nakhimov chưa hoàn tất thử nghiệm, chưa chính thức trở lại biên chế và vẫn còn rất nhiều rủi ro phía trước. Nhưng nó đã vượt qua được lằn ranh quan trọng nhất, đó là từ một xác thép bị lãng quên trở thành một dự án sống. Đối với Nga, chỉ riêng điều đó thôi cũng đủ để họ tiếp tục đi tới, dù con đường phía trước vẫn đầy bất trắc. Nếu bạn còn xem đến đây, có lẽ câu hỏi lớn nhất không còn là vì sao Nga hồi sinh Nakhimov, mà là liệu con tàu này có thực sự đủ sức trở thành một trụ cột quyền lực hay không? Câu trả lời không nằm ở những lời tuyên bố, mà nằm trong những bằng chứng cụ thể đang dần được xếp chồng lên nhau. Bằng chứng đầu tiên là hành động thật. Sau gần 30 năm bất động, Nakhimov đã ra khơi thử nghiệm. Điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng với một thiết giáp tuần dương hạm hạt nhân, đó là một bước vượt ngưỡng cực kỳ khó khăn. Nó cho thấy Nga vẫn còn khả năng tích hợp, vận hành và kiểm soát một nền tảng quân sự có độ phức tạp bậc cao, điều mà không nhiều quốc gia trên thế giới làm được. Bằng chứng thứ hai nằm ở hỏa lực thật. Nakhimov không trở lại đại dương như một kỷ vật được đánh bóng. Nó mang theo hệ thống phóng thẳng đứng hiện đại, cho phép triển khai nhiều loại tên lửa hành trình, từ Kalibr cho đến các biến thể siêu vượt âm. Về mặt lý thuyết, chỉ riêng sự hiện diện của những loại vũ khí này cũng đủ để buộc đối phương phải tính toán lại cách bố trí lực lượng. Một con tàu có thể tung ra đòn tấn công tầm xa từ ngoài vùng kiểm soát thông thường luôn là một yếu tố gây áp lực chiến lược. Bằng chứng thứ ba là đời sống tác chiến thật. Với động cơ hạt nhân, Nakhimov có khả năng hoạt động trên đại dương gần như không giới hạn về tầm xa. Trong bối cảnh Bắc Cực,
ngày càng trở thành không gian cạnh tranh chiến lược. Khả năng duy trì hiện diện lâu dài ở những vùng biển khắc nghiệt mang ý nghĩa lớn hơn rất nhiều so với việc phô trương hỏa lực trong thời gian ngắn. Ở khía cạnh này, Nakhimov thực sự là một công cụ mà Nga có thể sử dụng để kiểm soát nhịp độ căng thẳng. Bằng chứng thứ tư nằm ở thông điệp chiến lược mà con tàu phát đi. Nakhimov không cần phải khai hỏa để tạo ra tác động, chỉ cần tồn tại và di chuyển, nó đã buộc NATO phải theo dõi, phân bổ thêm tàu chiến, máy bay và nguồn lực trinh sát. Trong thế giới quyền lực, việc khiến đối phương phải tiêu tốn nguồn lực đôi khi đã là một chiến thắng gián tiếp. Từ những yếu tố đó có thể đi đến một kết luận tạm thời. Nakhimov không còn là lời đồn, cũng không chỉ là biểu tượng hoài niệm. Nó đã trở thành một công cụ răn, đe có thật, ít nhất trên phương diện tâm lý và chiến lược. Nhưng chính tại điểm này, câu chuyện bắt đầu đảo chiều. Sức mạnh trên giấy không đồng nghĩa với sức mạnh bền vững. Những bằng chứng tích cực không thể che lấp một sự thật lạnh lùng khác. Nga không thiếu vũ khí. Nga thiếu khả năng duy trì dài hạn các nền tảng khổng lồ như vậy trong điều kiện kinh tế và công nghiệp hiện nay. Lịch sử gần đây đã để lại những bài học cay đắng. Tàu sân bay Kuznetsov liên tục gặp sự cố, hỏa hoạn và trì hoãn sửa chữa. Một số dự án hải quân khác bị kéo dài nhiều năm hoặc phải thu hẹp quy mô. Những vấn đề này không xuất phát từ thiết kế mà từ hệ thống bảo trì, hậu cần và tổ chức vận hành. Nakhimov với kích thước và độ phức tạp vượt trội sẽ càng phóng đại những điểm yếu đó nếu không được quản lý chặt chẽ. Thực tế cũng cho thấy Hải quân Nga đang dần chuyển trọng tâm sang các nền tảng nhỏ hơn, linh hoạt hơn như tàu hộ tống và tàu ngầm. Chúng phù hợp hơn với năng lực tài chính và yêu cầu chiến tranh hiện đại. Trong bức tranh đó, Nakhimov giống như một con dao hai lưỡi. Nó có thể tạo ra áp lực chiến lược lớn, nhưng cũng có thể trở thành gánh nặng nếu xảy ra sự cố hoặc phải nằm bờ trong thời gian dài. Trạng thái cuối của câu chuyện không phải là thất vọng, mà là tỉnh táo. Hy vọng vẫn còn, bởi Nga đã chứng minh họ có thể hồi sinh một biểu tượng quyền lực biển, nhưng ảo tưởng thì không còn. Nakhimov không phải là lời giải cho mọi vấn đề, mà là một canh bạc có tính toán, nơi mỗi bước đi đều phải trả giá. Cuối cùng, câu chuyện của đô đốc Nakhimov không khép lại bằng tiếng nổ của tên lửa hay những con số hỏa lực khô khan. Nó khép lại bằng một quyết định chiến lược mang tính sống còn. Đối với Nga, Moscow đã chọn không từ bỏ đại dương, nhưng cũng không đủ sức chạy đua bằng số lượng như các cường quốc khác. Thay vào đó, họ đặt cược vào một nền tảng duy nhất, một nắm đấm hải quân có thể xuất hiện đúng lúc, gây sức ép rồi biến mất trước khi đối phương kịp phản ứng. Quyết định ấy không phải là chiến thắng số phận, nó là sự thừa nhận giới hạn. Nga hiểu rằng mình không còn là Liên Xô với nguồn lực vô tận, nhưng họ cũng không chấp nhận bị thu hẹp vai trò thành một cường quốc lục địa đơn thuần. Trong lựa chọn đó, Nakhimov trở thành điểm cân bằng mong manh giữa tham vọng và thực tế. Khoảnh khắc hạ cánh cảm xúc không nằm ở ngày con tàu hoàn tất thử nghiệm hay chính thức quay lại biên chế. Nó nằm ở ý nghĩa sâu hơn. Một con tàu già được tái sinh trong bối cảnh đầy bất trắc, phản ánh tư duy quyền lực của một quốc gia đang tìm cách thích nghi với trật tự thế giới mới. Nga không tìm cách thống trị đại dương như Hoa Kỳ, cũng không xây dựng hạm đội khổng lồ như Trung Quốc. Họ chọn cách buộc đối phương phải dè chừng, phải phân tán nguồn lực, phải luôn đặt câu hỏi rằng Nakhimov đang ở đâu và sẽ xuất hiện khi nào. Thông điệp mà câu chuyện này gửi đi không chỉ dành cho NATO hay phương Tây, nó dành cho tất cả các cường quốc đang đứng trước ngã rẽ chiến lược. Trong thời đại mà công nghệ thay đổi nhanh hơn năng lực duy trì, sức mạnh không còn được đo bằng kích thước hay số lượng đơn thuần. Nó được đo bằng khả năng duy trì, khả năng chịu đựng và khả năng sử dụng đúng lúc. Nakhimov không phải là biểu tượng của sự trỗi dậy không giới hạn. Nó là lời nhắc nhở rằng mọi quyền lực đều có cái giá của nó. Một con tàu có thể tạo ra áp lực chiến lược khổng lồ, nhưng cũng có thể trở thành gánh nặng nếu hệ thống phía sau không đủ vững. Thời gian sẽ là thẩm phán cuối cùng, không phải để phán xét con tàu, mà để phán xét lựa chọn chiến lược của cả một quốc gia. Và đó cũng là lý do câu chuyện này không chỉ là câu chuyện của Hải quân Nga. Nó là câu chuyện của một thời đại nơi các cường quốc buộc phải học cách sống chung với giới hạn của chính mình. Nếu bạn muốn tiếp tục hiểu sâu hơn những ván cờ quyền lực như vậy, nơi sức mạnh được phô bày nhưng cũng bị thử thách đến tận cùng, hãy đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ nhìn sang một mặt trận khác, nơi quyền lực được xây dựng không bằng tàu chiến, mà bằng những lựa chọn thầm lặng còn nguy hiểm hơn nhiều.